Xin chào các bạn, chắc hẳn ai trong số chúng ta cũng thích những chiếc xe hộp sang, xịn, nhưng việc sở hữu một chiếc siêu xe thường là mơ ước xa vời của phần đông người dân. Nhưng ở Việt Nam, có những thiếu gia giàu có với thú chơi siêu xe theo bộ sưu tập cực kỳ xa xỉ, khiến nhiều người phải ngã mũ. Bạn đã nghe nhiều đến Cường Đô La với hàng loạt những siêu xe làm choáng ngợp nhiều người. Thế nhưng các bạn đã biết gì về những cái tên như Dương Con, Hiệp Ga hay Minh Nhựa? Nếu ấn tượng của bạn về những vị thiếu gia này còn mờ nhạt, vậy thì khi xem xong video hôm nay, chắc chắn bạn sẽ không thể nào quên được họ cùng với bộ sưu tập siêu xe khủng nhất Việt Nam mà họ đang sở hữu. Không phải Cường Đô La, đây là 8 thiếu gia có bộ sưu tập siêu xe khủng nhất Việt Nam. Thiếu gia Vũ Sơn Tùng. Vị thiếu gia sở hữu bộ sưu tập siêu xe khủng nhất đầu tiên mà chúng tôi muốn giới thiệu có tuổi đời khá trẻ. Chắc hẳn nhiều bạn sẽ ghen tị khi biết vị thiếu gia sinh năm 1996, Vũ Sơn Tùng, phó tổng giám đốc tập đoàn Bảo Tín, người đang sở hữu khối tài sản khiến nhiều người phải suýt xoa, nể phục. Bởi Vũ Sơn Tùng hiện có tới 30 chiếc siêu xe đến từ các thương hiệu như Supercar, Sportcar, SUV, Sedan, v.v. Trong đó nổi bật nhất là chiếc Ferrari 488 Spider màu xanh dương đầu tiên tại Việt Nam, hay chiếc Lamborghini Aventador Roadster màu đỏ được cậu yêu thích nhất. Sơn Tùng chia sẻ, để có kinh phí cho niềm đam mê siêu xe của cậu phải nỗ lực hết mình trong học tập và công việc, bởi bố mẹ cậu không cho không mà muốn con mình phải tự lập. Phan Hoàng. Người thứ hai góp mặt trong danh sách này là Phan Hoàng, em trai thiếu gia Phan Thành, không còn là người quá xa lạ với cư dân mạng. Có lẽ các bạn đã biết đến Ricky đình đám này qua chuyện tình với bạn gái hot girl Khánh Hà, cũng như thú vui chơi siêu xe tiền tỷ của anh. Phan Hoàng hiện là chủ nhân của chiếc Lamborghini Huracan LP6104 màu xanh cốm độc nhất vô nhị. Đây là món quà anh nhận được từ anh trai của mình nhân dịp sinh nhật 17 tuổi. Sau khi tốt nghiệp trung học, Phan Hoàng được tặng thêm một chiếc Ferrari 488 GTB màu vàng rực rỡ. Đây cũng là chiếc siêu xe thường gắn với hình ảnh Phan Hoàng trên phố. Tính xương xương trong nhà cậu cũng đã có tới 15 chiếc siêu xe làm người khác phải lác mắt. Phạm Đức Huy, Bình Dương. Nhìn vẻ ngoài, Phạm Đức Huy, anh chàng thiếu gia sinh năm 1987, trú tại Bình Dương, không có vẻ gì giống với một tay mê siêu xe. Huy tự nhận mình là có phong cách tương đối nhà quê, luôn mặc áo sơ mi, quần vải, đi giày đen và chẳng mấy khi ăn diện vest. Nhưng không thể trong mặt mà bắt hình dong đâu nhé các bạn, bởi Phạm Đức Huy hiện đang là chủ một công ty bất động sản ở Bình Dương và là chủ của bộ sưu tập khá nhiều dòng xe danh tiếng như Lamborghini Aventador LB704, Ferrari 488 GTB, Mercedes-Maybach S560, Mercedes-Maybach S400, Maserati Levante, Maserati Waterboard. Tổng số tiền phải chi cho niềm đam mê này đã ngốn của Huy hết số tiền lên đến 50 tỷ đồng, con số không phải 8x nào cũng có thể kiếm được. Hiệp Ga. Sẽ rất thiếu sót nếu trong danh sách hôm nay chúng ta không nhắc đến Hiệp Ga, thiếu gia nổi tiếng với thú chơi siêu xe theo cặp không đụng hàng ở Hà Thành. Đi lên từ lĩnh vực kinh doanh khí ga, Hiệp Ga rất ít phô trương trước truyền thông, nhưng tên tuổi của anh lại khá nổi trong giới chơi siêu xe cả nước. Dàn siêu xe với gần 20 chiếc trong gara của Hiệp Ga, với nhiều chiếc thuộc loại hàng độc khiến ai cũng há hốc mồm, bao gồm bộ đôi Lamborghini Gallardo, bộ đôi Lamborghini Murcielago, 2 chiếc Aston Martin Rapide, đôi Bentley Continental GT, bộ đôi limousine và 2 chiếc Rolls-Royce Ghost. Còn lại là những siêu xe và xe sang như Ferrari 458 Italia, Cadillac, BMW M6. Chỉ riêng sở thích chơi siêu xe thành cặp, cùng lúc sở hữu vô vàn hàng hiếm, Hiệp Ga đã chứng tỏ bản lĩnh không thua kém gì so với Minh Nhựa của Sa Thành. Dương Con. Danh sách này cũng cần phải nhắc đến một thiếu gia thuộc gia đình danh gia vọng tộc ở thủ đô, Đỗ Bình Dương hay còn gọi là Dương Con, một thiếu gia đúng nghĩa với thú chơi siêu xe không hề kém cạnh ai. Vị đại gia trẻ tuổi sinh năm 1987 này đang sở hữu hàng loạt siêu xe hàng đầu Việt Nam, khiến bao người hâm mộ. Trong giới chơi xe Hà Nội, không ai không biết cái tên Đỗ Bình Dương. Anh cũng thường xuyên góp mặt trong các lễ hội siêu xe có tiếng tại Việt Nam, dần bỏ lại cái danh chồng siêu mẫu Ngọc Thạch sau 6 năm kết hôn. Dương Con được biết đến với bộ sưu tập khủng bao gồm Rolls-Royce Ghost, Ferrari California, Range Rover, Mercedes-Benz G-Class,
Tesla Model X. Đặc biệt, bộ sưu tập của anh chủ đạo là tông màu đen thể hiện bí ẩn và quyền lực. Cường đô la. Cái tên Cường đô la đã không còn gì là xa lạ với mọi người đúng không nào? Anh luôn được biết đến là một tay đua có hàng và là một dân chơi đẳng cấp và là một công tử luôn có nhiều gái đẹp vây quanh. Nhắc đến đại gia phố núi sinh năm 1982, Nguyễn Quốc Cường, ngoài tình trường với các siêu mẫu, chân dài nổi tiếng showbiz, không ai không biết đến đó là bộ sưu tập siêu xe khủng. Trong bộ sưu tập xe của Cường đô la xuất hiện những cái tên như Lamborghini Gallardo SE, Lamborghini Gallardo, Ferrari 488 GTB, Ferrari F12, Ferrari F430 Spider, Audi R8 hay chiếc Bentley Rolls-Royce Phantom. Dường như trước bất kỳ sự kiện gì, dù là vui hay buồn, người đàn ông này vẫn không thể từ bỏ niềm đam mê xe cộ như ngấm vào máu của mình. Minh nhựa. Chắc chắn trong danh sách hôm nay không thể thiếu Minh nhựa, thiếu gia 8X của công ty nhựa Long Thành. Nói về thú chơi xe của Minh nhựa thì chắc chắn ai cũng phải choáng váng. Bởi hiện anh đang nắm trong tay những model siêu xe khủng nhất thế giới. Đình đám nhất phải kể đến siêu xe ông hoàng tốc độ Bugatti Veyron. Siêu xe đã giúp tên tuổi Minh nhựa trở nên nức tiếng cả nước, vượt qua cả Cường đô la vào năm 2012. Kế đến là thằng gió Pagani Huayra được mua năm 2016 với giá trị không dưới 80 tỷ đồng sau đóng thuế. Và vừa qua, mọi người đã có dịp chiêm ngưỡng thần gió trong đám cưới con gái đầu lòng Choi Phạm. Minh nhựa đã có màn trình diễn siêu xe Pagani Huayra trong lễ cưới, khiến nhiều người choáng ngợp. Đại gia sinh năm 1983 từng trải qua một cuộc hôn nhân đổ vỡ. Hiện anh đang có cuộc sống hạnh phúc và sang chảnh với những chuyến du lịch và đồ hiệu bên người vợ thứ hai là Mina Phạm. Phan Thành. Vị thiếu gia cuối cùng có bộ sưu tập siêu xe khủng nhất Việt Nam mà chúng tôi muốn giới thiệu hôm nay chính là Phan Thành. Nếu là người quan tâm đến showbiz Việt, chắc các bạn đã biết đến tin sử của vị thiếu gia này. Bên cạnh việc từng có mối quan hệ tốn nhiều giấy mật với Miu, Phan Thành còn được chú ý đến bởi gia thể thuộc hàng giàu có ở Việt Nam. Gia đình anh là chủ sở của trung tâm thương mại Sài Gòn Square nổi tiếng ở thành phố Hồ Chí Minh. Riêng Phan Thành cũng sở hữu khối tài sản kết xù dù tuổi đời còn rất trẻ. Anh còn nổi tiếng chịu chơi khi bỏ ra hàng trăm tỷ đồng để sở hữu dàn xe khủng, vốn là ước mơ của bao người. Có thể kể đến những cái tên như Bentley, Lexus GX 570, Ferrari 458 cho đến Rolls-Royce Phantom. Hãy cho mọi người biết suy nghĩ của bạn sau khi xem xong video hôm nay và hãy comment bên dưới về số lượng xe hợp trong gara của bạn cho mọi người biết nhé. Hãy like và share video để cho mọi người cùng xem. Và cuối cùng, các bạn nhớ đăng ký theo dõi kênh để chúng tôi gửi đến các bạn những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!